Xin chào mọi người, mình là Vừng, mình là một bạn content creator trên mạng xã hội, là thực tập sinh ở công ty Rewind AI. Mình có nằm trong danh sách nominee cho gương mặt Gen Z của năm của WeChoice Việt Nam. Và mình cũng đang là sinh viên học Information Science tại Đại học Cornell. Hồi mình học năm nhất đại học thì có thi World Economic Forum Education Challenge để pitch ý tưởng startup thì cũng được giải nhất, một trong 20 bạn xuất sắc nhất ở trường để làm Kessler Fellow là nghiên cứu về khởi nghiệp và engineering. Mình đã từng là social media ambassador cho Liên Hợp Quốc Việt Nam, đó là contributor của cuốn sách NFT đầu tiên ở Việt Nam là Từ điển 202X. Hồi học lớp 2 là mình nghe cái TV thông báo về Barack Obama là người da màu đầu tiên trở thành tổng thống Mỹ. Và không hiểu sao từ lúc mà mình biết đến Obama thì mình rất là ngưỡng mộ ông ấy, ngưỡng mộ hành trình ông ấy học tập này. Mình có tự hứa với bố mẹ là ngày sau con sẽ học cùng trường của ông ấy để con có thể thay đổi thế giới. Là trường đấy sẽ là ở Mỹ, sẽ là ở Ivy League và nói chung là vẫn chưa học cùng trường, nhưng mà mình có một cái người mà mình ngưỡng mộ như thế để mình động lực cố gắng xuyên suốt từ hồi mình học cấp 1 rồi. Hồi mình học lớp 11 đi là mình bắt đầu học làm phim ở trường học cấp 3. Mình chỉ browse mạng internet xem là có những cái cuộc thi làm phim gì thôi. Mình có một cái tính là khi nào mình học cái môn nào mà mình thích ý, thì mình sẽ tự tìm hiểu trên mạng là có những cái cuộc thi nào để mình có thể đo lường được cái kỹ năng của mình trong môn học đấy với các bạn ở trên thế giới. Mình cũng phải tham gia 5-6 cuộc thi làm phim, làm 5-6 cái phim ngắn khác nhau rồi. Nhưng mà chỉ có cái cuộc thi này là mình được đề cử phim hay nhất ở trong chương trình International Ocean Film Festival khi mà mình làm phim về nước mắm Việt Nam này. Chắc là bởi vì cái câu chuyện về văn hóa làm nước mắm ở Việt Nam cũng khá là đặc biệt ý. Do cuộc thi đấy là có nhiều người Mỹ tham gia này, và mình là một trong những câu chuyện nó đặc sắc hơn bởi vì nó mang bản sắc và văn hóa Việt Nam, nên là mình được chọn nhận giải. Và từ đấy thì mình càng thích làm YouTube hơn. Mình được truyền cảm hứng bởi người nào là mình cứ thế nghĩ về người đấy mỗi khi mà mình cảm thấy áp lực hay là mình không đạt được một cái điều gì đấy. Ngay bây giờ thì tất nhiên là những cái thần tượng của mình là nó sẽ có thêm những người khác rồi, đúng không? Thì đây ví dụ như mấy quyển sách mà mình có ngay ở trước bàn học của mình này thì có Creative Art của Rick Rubin này, có mấy quyển sách về kinh doanh Measure What Matters của John Doerr này, hay là có Principles của Ray Dalio. Nói chung là những quyển sách của những cái người họ rất là chăm chỉ trong cái hành trình họ làm việc ấy. Mình thấy cái năng lượng của mình nạp sau mỗi ngày nó lại tươi mới trở lại, và mình cũng không cảm thấy bị chùn bước lắm mỗi khi mà mình cảm thấy gặp khó khăn. Đây, các bạn thân nhất của mình để ở trên để ở trên home screen chia sẻ cho mọi người xem. Các bạn đều là những cái người mà tạo những cái ảnh hưởng tích cực ở trong cộng đồng trường, ví dụ như là trưởng câu lạc bộ ở trường này, có những cái sáng kiến về khởi nghiệp này. Và thường những cái bạn như thế sáng tạo này, rất là hay hành động, rất thích nói chuyện với nhau, bởi vì mọi người có nhiều ý tưởng và muốn feedback chéo ấy, nên là nhiều năng lượng lắm. Môi trường của mình không định nghĩa hoàn toàn 100% bản thân mình là ai, mà mình vẫn luôn có cái sức mạnh nội lực để mình làm được cái công việc mà mình muốn làm. Ví dụ như là mình muốn làm một dự án khởi nghiệp để thay đổi xã hội ở Việt Nam, mình vẫn làm một bạn YouTuber giỏi, mình có thể coffee chat 10 bạn YouTuber khác để mình học hỏi thêm này, hay là chính bản thân mình hàng ngày mình làm những cái YouTube video thật là tuyệt vời để mình chia sẻ với khán giả và mình test xem kỹ năng của mình đến đâu ấy. Lúc mà mình đi học năm 2 ở đại học bên Mỹ này, mình nghe rất là nhiều podcast của Vietcetera và mình rất là thích các chương trình ở đấy. Và năm gap year thì mình cũng muốn làm nội dung ý nghĩa như công ty đấy, nên là mình biết là nếu như mình gap year thì mình chỉ thích làm công ty này thôi, nên là mình phải được đến làm ở công ty này, và muốn được làm như vậy thì mình phải làm cái gì đấy sáng tạo, nên là mình đã apply bằng cách đấy. Xin chào Vietcetera, em là Vừng và hiện tại em rất muốn làm việc và đóng góp tại Vietcetera. Tích cực đi quay, vận may sẽ tới là một câu nói vô cùng không quen thuộc, bởi vì em đã tự nghĩ ra để giải thích cho lý do mình tự quay video này và thử vận may apply vào Vietcetera.
Em hiện đang là một sinh viên tại Đại học Cornell, tuy nhiên đang trong quá trình gap year để thực hiện nhiều dự án xã hội hơn tại Việt Nam. Mình được truyền cảm hứng bởi một YouTuber người Anh muốn đi làm ở BBC, là đài ở bên Anh. Và anh ấy tên là Max Ford, và anh ấy làm một cái prank là anh ấy in cái CV khổng lồ của anh ấy trên nóc của một cái ô tô. Và anh ấy đỗ ô tô ở BBC cho đến khi có người trả lời anh ấy. Thì cái ý tưởng đấy nó rất là hay. Thì mình muốn trở thành thực tập sinh content ở Vietcetera. Và mình đã làm một cái prank là mình giả vờ bán cà phê miễn phí cho các nhân viên ở Vietcetera. Và ở trên nắp những cái lon cà phê miễn phí đấy thì mình có một cái sticker QR code. Khi mà scan nó sẽ dẫn đến một cái video mà mình pitch bản thân là ai và tại sao mình nên trở thành nhân viên của công ty. Mọi người rất là thích, DM Vietcetera rất là nhiều và ủng hộ mình là hãy nhận em bé này làm thực tập sinh đi. Đấy, nên là mình đã trở thành nhân viên chính thức như vậy. Mình có làm 2 chương trình cho Gen Z. Thứ nhất là Con Nhà Người Ta, nói về những cái chủ đề học đường, giúp các bạn học sinh cấp 2, cấp 3 cảm thấy thoải mái hơn trong cái hành trình đi học của mình. Và chương trình thứ hai mình làm là Gen Z truyền, phỏng vấn các bạn trẻ Gen Z nổi bật, ví dụ như là rapper Pháo, YouTuber Mây Chan, Jenny Huỳnh, để chia sẻ hơn về cái hành trình tại sao các bạn trẻ đấy lại làm những cái công việc các bạn ấy đang làm và có những mục tiêu gì ở trong cuộc sống cá nhân của mình. Cái điểm mà mình chú trọng nhất trong lúc mình làm show đấy là tất cả những cái giây mà mọi người lựa chọn để dành ra xem cái nội dung của mình nó phải xứng đáng. Ví dụ như mình rất là đầu tư khoảng 5 giây đầu mình có một cái hook thật là hấp dẫn ấy thì mình mới hài lòng được này. Có rất là nhiều editing effect hay là có rất nhiều sự cắt ghép để tạo ra một cái short reel thành công. Mình làm được phải cũng gần 1 năm trong năm gap year của mình. Và lúc mình chuẩn bị quay lại trường thì mình nghỉ hè rồi thì cũng hết các cái show của mình rồi, nên là mình kết thúc làm việc ở đấy. 3 bài học lớn nhất. Thứ nhất là cách trở thành một host tốt hơn này. Bởi vì vai trò của mình mà mình thích nhất trong lúc mình làm ở công ty là được làm host của Gen Z truyền. Và mỗi lần mình làm show ấy thì mình đều xem lại rất là nhiều lần cái video mà mình đã phỏng vấn với các bạn khác, để mình biết cách trở thành một cái host hấp dẫn hơn này, thoải mái hơn trong cái ngôn ngữ hình thể của mình, hay là cải thiện cái cách mà mình đặt câu hỏi cho khách mời, làm quen khách mời, làm cho khách mời cảm thấy thoải mái để quay show một cách tự nhiên nhất này. Thứ hai là cách giao tiếp một cách tự tin hơn với tất cả mọi người. Thì trước đây là mình cũng là một người hướng nội, cho nên là mình không giao tiếp nhiều với mọi người đâu. Nhưng mà khi mình phải là một người host chương trình thì đôi khi cái cuộc trò chuyện trước khi mình bấm máy quay nó còn quan trọng hơn là cuộc trò chuyện trong khi mình bấm máy quay. Bởi vì nó sẽ set được cái tone và mood cho toàn bộ cuộc trò chuyện sau này. Thì mình rất là ngưỡng mộ chị Thùy Minh ở cái điểm đấy, là bởi vì chị Thùy Minh cũng làm trong ngành lâu rồi và chị gần như là có một cái tình bạn với những cái người khách mời xuất hiện trên chương trình ấy. Nên là mọi người xem thích Have a Sip là bởi vì nó thoải mái, rồi các bạn khách mời rất là cởi mở hơn trong việc chia sẻ cái bản thân thật của mình nó như thế nào ấy. Và mình cũng muốn tạo dựng được cái môi trường đấy cho các bạn khách mời của mình. Cũng như là khi mà mình đi làm ở Mỹ này, mình nói chuyện với các bạn mới ở Mỹ, mình có một cái sự tự tin hơn khi mà mình nói chuyện với những người mà mình chưa gặp bao giờ. Và thứ ba là hiểu được sâu sắc quá trình làm ra một show thì cần những cái bước như thế nào. Trước đây mình luôn là một YouTuber độc lập thôi, nên là mình làm hết tất cả mọi khâu quay dựng chụp. Và khi mà mình có một team thì mình thấy cái process nó nhanh hơn rất là nhiều và chuyên nghiệp hơn. Thì đấy là một cái kỹ năng về mặt vận hành mà mình sẽ áp dụng được cái logic đấy kể cả khi mình khởi nghiệp ở trong những lĩnh vực khác. Mình không thể nào mà trở thành một người phàn nàn được mà mình phải hành động ấy. Lúc mà mình muốn có cơ hội đi làm việc ở Việt Nam mà mình biết là người ta không tuyển nhân viên ấy, thì mình không thể ngồi phàn nàn là trời ơi thật là chán, công ty này không tuyển nhân viên. Mà mình phải nhìn được hoàn hảo là mình đóng góp được gì cho họ khi mà mình trở thành nhân viên, và mình pitch cái điểm đấy ra khi mà mình thực sự muốn ấy. Thường là mọi người rất là chào đón những cái thay đổi tích cực hay là những cái nguồn năng lượng mà muốn đóng góp cho mục tiêu chung của công ty để nhận vào làm. Cơ hội ở trên thế giới thì mình cứ nghĩ abundance mindset, nghĩa là mình sẽ nghĩ là thế giới luôn có dư dả cơ hội cho mình, thay vì mình assume là cuộc sống này có rất là nhiều hạn hẹp. Thì thế thì cái tinh thần của mình nó sẽ
tích cực hơn và mình sẽ cảm thấy có nhiều năng lượng để mình hành động, thay đổi. Và tương tự như vậy, thực ra cái cơ hội thực tập mà mình có ở năm nay khi là sinh viên quốc tế ở Mỹ nó rất là khó luôn. Và mình đã nhận được cái cơ hội đấy là bởi vì mình cũng có cái sự chủ động trong việc mình xin việc. Bình thường xin việc nhá, thì các bạn sinh viên kể cả chăm chỉ lắm đi thì đa số mọi người sẽ apply ở trên một cái portal này, gửi CV này và nhắn tin cold message cho các anh chị nhân viên đang làm ở công ty đấy là tôi đã apply rồi, tôi rất là thích công ty của bạn, tôi có thể coffee chat bạn 20 phút để nói về bản thân tôi được không? Đấy, thì thường mọi người sẽ dừng lại những cái bước như vậy thôi. Nhưng mà lúc mà mình apply, mình làm công việc social media intern cho công ty Rewind của mình bây giờ ấy, thì mình còn làm thêm một bước nữa là mình làm hẳn một cái video, short video về cái sản phẩm của công ty trên kênh YouTube của mình trước khi mà mình apply trở thành thực tập sinh. Xong rồi mình gửi cái đấy ở trong cái hồ sơ của mình và bảo là tao đã làm video của mày rồi và video của tao đã hơn 80.000 view trong vòng 1 ngày rồi, chứng tỏ là tao đã làm được công việc này nên là hãy nhìn portfolio của tao. Đấy, nói chung là phải làm thêm một bước như vậy nữa thì mới có cái sự chú ý được của nhà tuyển dụng. Thực ra là mình thấy ở Mỹ, đặc biệt là làm startup ở Silicon Valley nữa ấy, thì cái expectation về độ sáng tạo này cũng như là độ responsiveness trong công việc lớn hơn rất là nhiều khi mà mình làm ở Việt Nam. Bởi vì người ta muốn trở thành innovator ở trong cái lĩnh vực công nghệ ở đây ấy, nên là mọi thứ nó move rất là nhanh luôn. Lúc mà mình làm ở Vietcetera hay là làm ở các công ty Việt Nam nói chung, mình có thực tập ở chỗ khác là Dentsu rồi ấy, cảm giác có một cái cấp bậc khi mà mình đi làm ấy là các anh chị manager sẽ là những người hướng dẫn này, rồi mình sẽ lắng nghe và mình sẽ làm theo sự hướng dẫn của họ. Nhưng mà ở đây thì có một cái expectation là mọi người take ownership cái công việc của mọi người. Ví dụ như bây giờ mình làm social media marketing thì có thể là khi làm công ty lớn là mình chỉ làm một mảng thôi, nhưng làm công ty này là mình handle hết tận 10 kênh social media và ai cũng là equal trong công ty cả, kể cả cái ông CEO của mình lớn tuổi hơn rất là nhiều, ngày xưa đã làm một cái công ty thành công khác là Optimizely rồi, nhưng mà cái collaboration giữa mình và ông ý khi làm một intern ấy thì nó rất là công bằng. Thì đấy là một cái điểm mà mình thấy tốt, nhưng mà cũng rất là áp lực là mình phải perform được giỏi và để giao tiếp với họ một cách thoải mái hơn. Về lâu dài thì mình vẫn muốn về Việt Nam tạo impact ấy, mà để tạo được impact lớn thì nó sẽ vẫn là con đường khởi nghiệp nhiều hơn. Thế nên là ở trường mình thì mình cũng vào cái Startup Incubator để học hỏi thêm này, rồi mình apply vào chương trình gọi là fellowship dành cho các bạn quan tâm đến khởi nghiệp và engineering ở trường ấy. Thế là nó càng push mình gần hơn với cái con đường khởi nghiệp này. Các quỹ học bổng đã thực sự thay đổi cuộc sống của mình và đây là cơ hội để mình tiếp nối sứ mệnh đấy bằng cách thành lập ra quỹ học bổng giáo dục Vừng với một suất học bổng trị giá 1.000 đô la Mỹ dành cho một bạn trẻ đam mê khám phá bản thân cũng như các hoạt động giáo dục. Lý do mở ra Vừng Scholarship là rất là yêu quý và cảm mến ông tên là Shelby MC Davis, là ông đã ủng hộ rất là nhiều tiền cho United World College ở trường cấp 3 của mình. Khi mà ông ấy gặp một số học sinh United World College ở trên máy bay, ông ấy thấy là thật là thú vị, bởi vì các bạn học sinh này đến từ nhiều nước khác nhau nhưng mà trò chuyện về những cái thứ rất là vĩ mô, và ông ấy có hỏi hai bạn đấy là học trường nào, và sau đấy ông có quỹ, có tiền thì ông ấy ủng hộ tiền vào UWC, cũng như là đã ủng hộ một phần lớn cái số tiền mà mình nhận được để mình có học bổng mình đi học đại học của mình bây giờ. Mình không biết được là bây giờ mình sẽ là một người như thế nào nếu như mà mình không được học hai trường này và được những cái cơ hội tuyệt vời như thế. Cho nên là mình có muốn hứa với bản thân là khi mà mình có những cái đồng lương đầy đủ đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu luôn cái hoạt động give back của mình. Thực ra năm ngoái mới là năm đầu tiên mà mình mở quỹ học bổng này thì các bạn từ lớp 10 trở lên sẽ được apply, bởi vì mình cũng hướng đến các bạn muốn xây dựng dự án khởi nghiệp xã hội hay là cộng đồng, hay là có một cái dự án nào đấy mà có thể gắn kết được cộng đồng của các bạn ấy, thì mình có mở đơn đăng ký và mình có mời thêm một hội đồng giám khảo cùng lựa chọn người với mình, là có chị Khánh Vi này, có anh Duy là Head of Business ở Funding Societies, là một tổ chức chuyên đầu tư vào các startup này, và có một chị startup founder nữa là chị Ruby Nguyễn, startup founder ở Curious. Nói chung là mình có thêm 3 người để giúp mình phỏng vấn và lựa chọn ra 9 bạn xuất sắc nhất
và mình sẽ phỏng vấn 9 bạn đấy, và sau đấy là cùng 3 anh chị lựa chọn ra bạn cuối cùng. Bạn Khang A Tủa đã có một cái dự án rất là rõ ràng rồi, là Ná Nả Mùa Gì Mua Nấy, giúp các bà mẹ người Mông có thêm thu nhập và sự tự chủ hơn trong cái cuộc sống của mình. Nên là nó rất là phù hợp với cái mission của học bổng. Năm nay thì mình cũng có muốn làm lại, đang làm với team, mình cũng có một cái team khi mà mình làm content để có thể có nhiều giải hơn. Bởi vì năm ngoái mình thực sự không thể nào mà ngờ được, mình mở đơn đấy mình cũng chỉ nghĩ là khoảng 100 người apply thôi, nhưng mà tận 1016 bạn apply. Thế là mình sốc quá, trời ơi, kiểu 1000 người dành thời gian cho cái đơn này, nên là mình cũng nên có nhiều phần quà xứng đáng với công sức và sự quan tâm của mọi người hơn. Mình thấy mình học được nhiều thứ thú vị từ thế giới rồi, thì bây giờ mình mang về nước và mình vận hành nó dựa trên những cái trải nghiệm của mình thì nó sẽ rất là unique, nó sẽ rất là đặc biệt. Nên là có một cái sự tự hào nhất định khi mà mình lớn lên ở một đất nước nhỏ nhưng mà mình vươn ra được với thế giới như thế.